Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của Haz Game. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một sĩ quan mới xuất hiện ở trong quầy rượu của không quân có tên là Chiến binh thần thánh. Ok. Rồi, đây là một cô nàng xuất hiện ở bản cập nhật 10.4 và chúng ta chỉ có thể sở hữu cô nàng này thông qua quầy rượu thôi. Và các bạn sẽ cần phải có 10 tượng vàng của cô nàng này để có thể mở khóa được cô. Cô nàng này là một sĩ quan thuộc thế hệ thứ tư và là sĩ quan thứ hai xuất hiện ở trong quầy rượu sau anh chàng hắc sắc này. Và cô nàng này là một sĩ quan dành cho các cái chiếc tiêm kích và có một cái thuộc tính nữa là né tránh, có khả năng né tránh rất lớn ở trên không trung. Thì liên quan đến khả năng né tránh này, mình có một vài các sĩ quan cũng có cái thuộc tính né tránh này. Đó là sao chổi kim ngân và phù thủy. Đây là hai cái sĩ quan mà mình khuyến cáo các bạn có thể đi kèm với cô nàng mũi tên thần thánh này. Tại sao thì các bạn hãy xem ở phần tiếp theo của video clip nhé. Rồi trước tiên chúng ta sẽ cùng nhau đi xem về bộ kỹ năng của cô nàng này có gì đặc biệt mà khiến cô xuất hiện ở trong quầy rượu. Kỹ năng đầu tiên là một kỹ năng chiến thuật. Cái kỹ năng này rất đơn giản, chỉ tăng cường sát thương cho các chiếc tiêm kích lên đến 25% và tỷ lệ né tránh 25%. Đây là một trong số những cái dòng thuộc tính rất đặc biệt. Ở đơn vị lục quân thì có cô nàng nữ hoàng bom là cũng có phần tỷ lệ né tránh. Và lên đến không quân chúng ta cũng có cái kỹ năng này là 25%. Và dường như là không có cái sĩ quan nào có tăng tỷ lệ né tránh lớn như thế này. Đó. Rồi kỹ năng thứ hai là kỹ năng tấn công nhưng chỉ dành cho các chiếc tiêm kích. Đó là có khả năng tăng cường sát thương lên đến 3% trong 4 giây và có thể cộng dồn tối đa là 10 lần. Đồng nghĩa với việc là trước các chiếc tiêm kích của các bạn sẽ có khả năng gây ra được lượng sát thương là 30%. Rất là lớn. Tuy nhiên là cái điều kiện xảy ra của nó là phải né tránh được cuộc tấn công của đối phương thì mới được tính. Còn nếu như không né được thì sẽ không tăng được cái lượng sát thương này. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng dạng cân bằng, có thể học được cho cả các chiếc tiêm kích lẫn máy bay ném bom. Kỹ năng này thì đơn giản là tăng cường sát thương lên 12,5% và kháng sát thương là 12,5% nữa thôi. Đối với các lực lượng không quân thì mình thấy có anh chàng ngôi sao đang lên này cũng có một kỹ năng dạng cân bằng là tăng sát thương 10% và kháng sát thương cũng là 10%. Và dĩ nhiên thì cô nàng này xuất hiện ở trong quầy rượu thì cái hệ số nó sẽ phải to hơn một chút chứ nha. Kỹ năng thứ tư là một kỹ năng rất là đặc biệt và kỹ năng này là có thuộc tính phòng thủ và chỉ dành cho các chiếc tiêm kích. Đó là cái kỹ năng này nó sẽ giảm sát thương từ đòn đánh nghênh kích của tiêm kích đối phương đi 65%. Đây là một cái dòng thuộc tính rất giá trị và rất đặc biệt. Và hiện tại chúng ta chỉ có hai cái sĩ quan có cái thuộc tính này. Cô nàng này là một và anh chàng đại bàng vàng này là hai. Nó khiến cho các đợt không kích đầu tiên của tiêm kích đối phương khi bắn vào lực lượng không quân của mình bị giảm sát thương đi. Đặc biệt với cái dòng thuộc tính này nó sẽ khiến cho các chiếc tiêm kích của đối phương mà dạng tiêm kích Đức, nếu như chúng ta chơi theo lối chơi tận dụng khả năng nghênh kích của con tiêm kích Đức thì sẽ gặp cái kỹ năng này sẽ khá là khó khăn. Bởi vì khi chúng ta nghênh kích nhưng mà lượng sát thương gây ra không nhiều. Đó là lý do mà mình đánh giá là khả năng đây chính là cái kỹ năng mà có thể khiến cho cô nàng này được đặt ở trong quầy rượu cộng với cái phần kỹ năng chiến thuật này. Rồi khi các bạn nâng cấp cả 4 kỹ năng này lên level 5 chúng ta có cơ hội đánh thức được cô nàng này. Nhưng mà để đánh thức được cô nàng này thì các bạn cần phải có 730 tượng vàng cơ. Khá là đắt đỏ. Và khi các chiếc tiêm kích của các bạn né tránh được các cuộc tấn công của kẻ thù, nó sẽ có 50% gây ra lượng sát thương là 480 hệ số. Và cái này nó chỉ có tác dụng mỗi 4 giây một lần thôi. Điều đó có nghĩa là khi các bạn đã gây ra lượng sát thương là 480 và giây thứ hai các bạn né tránh tiếp thì cũng không được tính, phải đến giây thứ tư thì chúng ta mới lại bắt đầu được tính cái điểm hệ số 480 này. Và cái kỹ năng bị động này nó giống với kỹ năng thức tỉnh của anh chàng sao chổi kim ngân, cực kỳ giống, chỉ có cái là nó khác nhau về con số. Anh chàng sao chổi kim ngân thì nó có 70% cơ hội xảy ra lớn hơn nhưng lượng sát thương lại bé hơn, là chỉ có 200 hệ số thôi. Đó. Thế thì
Đối với cô nàng là mũi tên thần thánh này, mình mới khuyến cáo các bạn là có thể bắt cặp với anh chàng sao chổi kim ngân hoặc là cô nàng phù thủy. Bởi vì sao? Bởi vì cái cô nàng này hoàn toàn phụ thuộc vào khả năng né tránh để phát huy tối đa khả năng của cô. Cho nên là gì? Khi mà chúng ta có cô nàng này thì mình khuyên các bạn có thể sử dụng các chiếc tiêm kích của Đảng Trật Tự, hay còn gọi là của Nga đó, để triển khai. Bởi vì các chiếc tiêm kích của Nga nó có cái điểm cơ động lớn nhất trong 3 cái loại tiêm kích. Và từ cái điểm cơ động lớn như vậy thì nó sẽ có khả năng né tránh cực kỳ cao. Mà nó càng né tránh cao thì cái lượng sát thương được cộng dồn nó càng nhanh. Và nó có thể gây ra được lượng sát thương dựa vào cái kỹ năng bị động. Đây. Cộng với lại cái khả năng né bản thân của cô nàng này đã được là 25% rồi. Cộng thêm với cái tỷ lệ né tránh có được từ cái độ cơ động, nó sẽ là một con số tuyệt vời. Rồi, nếu như mà chúng ta không có điều kiện để thức tỉnh được cô nàng này, nhưng các bạn vẫn muốn có một bộ kỹ năng để dành cho các chiếc tiêm kích của chúng ta học tập, thì đâu là kỹ năng giá trị nhất trong 3 cái kỹ năng này? Thì mình đánh giá là các bạn có thể học cái kỹ năng dạng tấn công là 30% sát thương tấn công này. Nhưng mà khi chúng ta muốn triển khai cho các đơn vị tiêm kích thì các bạn cần phải cân nhắc xem là đơn vị tiêm kích của bạn nó có đủ né tránh để phát huy tối đa này không. Còn nếu không thì các bạn cứ học cái kỹ năng phòng thủ là kháng nghênh kích này. Cái kháng nghênh kích này cực kỳ tốt khi các bạn tham gia vào giao tranh. Các bạn bắt đầu vào giao tranh cái thì lực lượng tiêm kích của đối phương nó cũng vậy, nó sẽ bắn loạt đạn đầu tiên vào máy bay của bạn. Thì cái đam nghênh kích của đối phương nó sẽ gây ra rất là đau. Tuy nhiên là chúng ta có 65% giảm cái phần sát thương này, thì cái lượng sát thương gây ra bởi cái điểm nghênh kích đó nó sẽ bị giảm đi. Cái này, cái nữ sĩ quan này ra đời nó cơ hồ nó giảm bớt cái sự bá đạo của các chiếc tiêm kích Đức đi. Đối với những người chơi mà sử dụng lối chơi tận dụng khả năng nghênh kích của các con tiêm kích Đức ấy, thì gặp cái sĩ quan này dường như là bị phế. Đó, thì đây là một cái kỹ năng mà mình khuyến cáo các bạn có thể học được. Tuy nhiên là cái điểm trừ của cái kỹ năng này là nó chỉ dành cho các chiếc tiêm kích thôi, chứ chúng ta không thể học được dành cho máy bay ném bom được. Ok. Còn bỏ 180 tượng vàng ra để học kỹ năng dạng cân bằng này thì mình nghĩ là nó không đáng lắm. Thay vào đó thì các bạn có thể đầu tư vào các sĩ quan quẩy rượu của lục quân thì nó sẽ tốt hơn. Ok. Rồi, thì cô nàng này sẽ phù hợp với những sĩ quan nào? Thì như mình đã chia sẻ, các bạn hoàn toàn có thể bắt cặp rất tốt với anh chàng sao chổi kim ngân. Đây là một cặp bài trùng. Còn nếu như chúng ta không có sao chổi kim ngân thì các bạn có thể đi kèm với cô nàng là phù thủy. Đây là một sĩ quan thế hệ 1 thôi, và mình coi như nó là một cái sĩ quan thứ yếu. Nếu trong trường hợp các bạn không có sĩ quan nào cả mà chỉ có phù thủy thì chúng ta vẫn có thể dùng được rất là tốt. Bởi vì cô nàng này có những cái kỹ năng mà giúp cho đơn vị không quân của các bạn rất cứng hơn rất nhiều, và tăng được cái tỷ lệ né tránh lên. Và càng né tránh thì sát thương của cô gây ra cũng càng cao. Nó lại phù hợp với nhau thế chứ lị. Đồng thời thì cô cũng cung cấp khiên. Đó, cho nên là đây là lý do mà mình mới khuyến cáo các bạn là sử dụng cô nàng là mũi tên thần thánh này cho các chiếc tiêm kích của Nga là vì vậy. Rồi, trong trường hợp mà chúng ta thức tỉnh được cô nàng này, các kỹ năng mà các bạn có thể học cho cô nàng này là cái gì? Mình có rất nhiều các kỹ năng đặc biệt để triển khai cho cô nàng này. Và ở đây mình có thể tư vấn khuyến cáo cho các bạn hai cái kỹ năng. Kỹ năng thứ nhất là tăng độ cơ động và tăng kháng. Độ cơ động của cô nàng này ngựa không trung và kháng sát thương 5%. Tăng độ cơ động lên 20% nó sẽ khiến cho cái tỷ lệ né tránh của các bạn đạt được ngưỡng tối đa cao hơn. Đó. Còn nếu như chúng ta không có kỹ năng độ cơ động này thì các bạn hoàn toàn có thể học được kỹ năng độ cơ động của cô nàng phù thủy, tận dụng tối đa đều có thể được. Ok, nhưng mà mình vẫn khuyến khích các bạn học kỹ năng này nó tốt hơn, bởi vì nó sẽ có thêm 5% kháng sát thương nữa. Rồi, kỹ năng thứ hai là các bạn có thể học cái kỹ năng kháng sát thương nghênh kích của anh chàng đại bàng độc hành. Nó sẽ khiến cho các chiếc tiêm kích của các bạn có khả năng kháng sát thương nghênh kích lên đến hơn 105%. Đây là một con số cực kỳ tuyệt vời. Và các loạt đạn gây ra bởi tiêm kích Đức của đối phương khi bắn vào tiêm kích của chúng ta nó sẽ bị giảm sát thương đi cực kỳ lớn. Nó sẽ khiến cho các bạn cứng hơn rất nhiều ở trên không trung các bạn nhé. Từ đó thì chúng ta sẽ có nhiều thời gian hơn để stack đam ở cái kỹ năng số 2 này, và đồng thời sẽ có khả năng né tránh nhiều hơn. Và càng về lâu về dài thì càng né tránh nhiều thì cái kỹ năng
cái độ sát thương gây ra càng nhiều các bạn ạ. Và một khi đánh càng khỏe như vậy thì né tránh càng cao thì lại gây ra sát thương càng lớn. Đó chính là lý do mà cô nàng này được đặt ở trong quầy rượu, đó là lý do là như vậy. Còn nếu trong trường hợp mà các bạn không có cái kỹ năng giảm sát thương nghênh kích này thì các bạn cũng có thể học một kỹ năng dạng tấn công khác để bù đắp lại cái phần sát thương của cô nàng này nhá. Ok. Rồi, còn suy nghĩ của các bạn như thế nào về cô nàng mũi tên thần thánh này thì các bạn có thể để lại phần bình luận nhé. Còn các bạn đã trải nghiệm, đã thực tế chiến đấu đối với đã gặp cô nàng này ở trên chiến trường chưa, và hãy để lại cái phần suy nghĩ của các bạn cũng ở dưới phần bình luận nhé. Và chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi và quan sát thêm ở trên chiến trường liệu rằng cô nàng này có xứng đáng với 730 tượng vàng ở trong quầy rượu hay không. Rồi chúng ta sẽ cùng chờ xem. Và hy vọng là mình sẽ thấy nhiều các cái đơn vị tiêm kích của Nga xuất hiện ở trên chiến trường hơn và counter lại các cái đơn vị tiêm kích của Đức. Ok. Rồi, video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Đừng quên cho mình một like, share và subscribe cái channel của mình nhé. Còn bây giờ, chào tạm biệt, goodbye.